Hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu cách thêm và xóa các cái thành phần object của bạn trong Blender. Thì ở những bài trước này chúng ta đã bắt đầu tìm hiểu về Edit Mode rồi. Thì mình cùng vào cái object này nhé. Thì để vào Edit Mode thì bạn ấn Tab đúng không? Để thêm một cái object trong cái phần Edit Mode này thì thực ra chúng ta cũng đã học về những kiến thức về thêm object rồi. Thì chúng ta cũng đã biết là tất cả những gì sinh ra trong Blender thì đều thông qua cái 3D cursor này. Và ở trong Edit Mode cũng vậy, nếu như bạn đưa một điểm này, bạn ấn 1 nhé, Shift S này, cursor to selected. Và bây giờ bạn ấn Shift A, bạn muốn thêm cái gì thì bạn thêm vào. Ví dụ một khối Q này. Đó, thì bạn thêm vào một tấm plane chẳng hạn. Đấy. Và bạn có thể thêm những cái object mà bạn mong muốn một cách bình thường, không có vấn đề gì. Đấy, ví dụ thế, được chưa? Rồi, ngoài ra bạn có thể tìm thấy những cái menu thêm object ở phần S này. Đó, tương tự nhé, khi mà bạn ấn Shift A. Rồi, vậy thì trong thực tế ấy, khi mà mình muốn thêm một cái object ở trong cái phần Edit Mode này thì đa số mình sẽ sử dụng một cái technique nhé, người ta gọi là stealing geometry. Có nghĩa là người ta sẽ dùng cái geometry hiện có của object này và người ta sẽ duplicate nó lên, xong người ta separate nó lên. Đấy, thì lúc đấy mình sẽ có một cái geometry mới đúng không? Rồi, mình sẽ làm nhanh cái này nhé, tại vì tool extrude các bạn chưa học mà. Đấy. Trong thực tế thì mình thấy cái cách stealing geometry này nó khá là hay dùng hơn so với khi mà các bạn thêm một cái object mới ở trong phần này. Tại vì thêm một cái object trong phần này nó cũng khá là mất thời gian. Nếu bạn cần một tấm plane đúng không? Bạn Shift D luôn ở đây và bạn bắt đầu có thể là bạn bắt điểm nó vào. Đấy, ví dụ thế, đấy, bạn bắt điểm vào tạo thêm những cái hình dáng mới luôn. Đấy, thì mình thấy đấy là cách thêm những cái object nó nhanh nhạy hơn là việc bạn ấn Shift A nhé. Còn ví dụ nếu bạn cần những cái khối đặc biệt như này thì bạn cần thêm vào. Ví dụ nhé, mình đổi cái 3D cursor này về geometry. Đấy, mình chọn A này, 3 này, cursor to selected. Ví dụ cái góc của geometry này nó đang là hướng với cái normal của cái cạnh luôn đúng không? Mình thêm một cái khối torus vào đây chẳng hạn, xong rồi mình đổi cái này về 3D cursor. Đấy. Đấy, thì khi đó nếu như mình cần những cái khối mà nó mang tính chất đặc biệt này thì mình sẽ xem xét để mình thêm ở đây. Còn không thì mình sẽ stealing luôn, có nghĩa là mình sẽ lấy luôn những cái geometry có sẵn ở trên này để mình làm việc luôn. Các bạn ấn Shift D này, chuột phải này, nhả ra này, P này, separate by selection này, đấy, tab ra. Thì ở đây chúng ta cũng có những cái geometry mới mà nó nối với nhau luôn. Thì mình thấy cái cách này nó nhanh gọn hơn nhé. Ok, thì đấy là những cách mà phổ biến khi mà bạn muốn thêm một cái object ở trong cái phần Edit Mode này. Rồi, tiếp theo là nếu như bạn muốn xóa các cái thành phần mesh ở trong này thì trong Blender cũng offer cho bạn một cái menu nhé. Và khi mà bạn chọn một cái thành phần nào đấy ở những cái mode này, ví dụ bạn ấn 1 này, 2 hoặc là 3 thì cái menu mà để delete, có nghĩa là để xóa những cái thành phần này ấy, thì bằng cách bạn ấn phím tắt là X. Đấy, thì ngay lúc đấy này Blender sẽ hiển thị ra 5 cái option nó liên quan đến cái phần delete này. Thì đối với những cái option mà nó có những cái chế độ như vertice này, edge này và face đấy, thì chúng ta nên đưa về những cái selection mode này. Ví dụ mình muốn xóa vertice thì mình ấn phím 1 thì mình mới về vertice mà mình ấn xóa vertice này. Nếu như mình muốn xóa edge thì mình ấn phím 2. Đấy. Và nếu như mình muốn xóa face thì mình ấn phím 3. Rồi, chúng ta cùng tìm hiểu đi vào những cái option mà nó có nhé. Đầu tiên là vertice thì mình ấn phím 1 trước này. Mình chọn vào cái vertice và mình ấn X. Đấy. Thì đầu tiên chính là vertice. Đấy. Thì ở chế độ này nhé, nó sẽ xóa tất cả các cạnh và các cái mặt phẳng mà có liên quan đến cái điểm này. Có nghĩa là sao? Thì đây là cái điểm của nó này. Đây. Chưa? Thì bạn thấy này, cái màu vàng này nó lan ra những cái cạnh này đúng không? Cái màu vàng này này, màu da cam ấy, nó lan ra những cái cạnh này. Thì 4 cái cạnh này chính là 4 cái cạnh liên quan đến cái điểm này. 1 này, 2 này, 3 này và 4 cạnh đúng không? Đấy. Và 4 cái cạnh này nó chính là thành phần của 4 cái mặt này. Thì bạn nhớ này, cái màu vàng này nó lan ra đến cái cạnh nào thì chính là những cái cạnh liên quan. Đấy. Và khi mà bạn ấn X này, xóa vertice thì nó sẽ xóa các cạnh và mặt phẳng đấy luôn. Có nghĩa là cạnh nào liên quan đến cái điểm này và mặt phẳng nào liên quan đến những cái điểm này thì nó sẽ xóa luôn. Đấy, bạn thấy không? Đó, ví dụ kích chọn nhiều cái này thì bạn thấy những cái màu vàng này nó bắt đầu lan ra đúng không? Lan ra những cái cạnh liên quan này thì chắc chắn những cái cạnh này nó bị xóa này. Những cái cạnh này chắc chắn là bị xóa này. Đúng không? Có màu vàng nó lan đến mà. Đó, những cạnh này chắc chắn bị xóa này. Và những cái mặt phẳng của những cái cạnh đấy nó sẽ bị xóa theo. Thì có phải là nó sẽ xóa một cái hình vuông như này luôn, một hình chữ nhật chứ. Đấy, xóa này, đấy, nó sẽ xóa như thế. Chúng ta phải hiểu được bản chất của nó để sau này khi mà bạn muốn xóa cái gì bạn sẽ biết là tại sao nó xóa như vậy.
Rồi, cái option thứ hai là Edge, thì để dùng option này mình sẽ chuyển về phím 2 nhé. Thì có nghĩa là bạn chọn cái gì thì bạn sẽ xóa luôn cái đấy, được chưa? Rồi, mình chọn Edge này, mình xóa này. Đấy, thì bạn thấy là những mặt phẳng nào mà có liên quan đến cái Edge đấy, có nghĩa là cái cạnh này nó liên quan đến một mặt phẳng ở đây đúng không? Một mặt phẳng đây và hai mặt phẳng ở đây. Và cái cạnh trên này thì nó liên quan đến một mặt phẳng ở đây và hai mặt phẳng ở đây. Chính vì thế khi mà mình xóa cạnh này thì nó sẽ xóa cả cái hình chữ nhật này luôn. Đấy, chưa? Rồi nhá, thử xem nhé. X này. Đó, thì nó sẽ xóa luôn ba cái mặt phẳng này. Chưa? Rồi đối với những cái cạnh mà liên tiếp như thế này này thì bạn sẽ thấy là nó sẽ xóa những cái mặt phẳng liên quan đúng không? Có nghĩa là mình đoán là nó sẽ xóa cái này này, cái này là cạnh đúng không? Nó liên quan đến mặt phẳng này là nhất, 2, 3 và 4 đúng không? Và nó sẽ xóa luôn hai cái cạnh này. Đó. Tuy nhiên hai cái cạnh này hai cái cạnh này này nó không được chọn đúng không? Không được chọn để xóa. Vì thế nó sẽ giữ lại hai cái cạnh này. Ví dụ nhé, xóa này. Đấy thì bạn thấy này, hai cái cạnh và cái điểm ở đây nó không bị xóa này. Đó, bạn thấy không? Cái cạnh này. Cái cạnh này này, ở giữa này này, nó không bị xóa. Đó, mình muốn bạn phân biệt rất rõ nhé. Có nghĩa là nó sẽ xóa những cái mặt phẳng liên quan đến cái cạnh đấy, mặt phẳng liên quan thôi. Còn những cái cạnh này này, nó chả liên quan gì đến hai cạnh này cả, thì nó sẽ không xóa. Rồi, tiếp theo là cái option thứ ba là face. Thì cái face này bạn cũng phải chuyển về cái selection mode là 3 đúng không? Bạn ấn 3 này. Đấy, thì cái selection mode này nó cũng cực kỳ đơn giản thôi. Bạn chọn face nào thì nó sẽ xóa face đấy. Đấy, chọn face nào thì nó sẽ xóa face đấy. Cực kỳ dễ hiểu. Đấy, ok. Thì cái này không có gì là khó hiểu cả. Rồi, và tiếp theo là cái option only edge và face. Thì đầu tiên khi mà bạn đến cái chọn này thì bạn nên ở cái selection 3 này nhá. Rồi bạn chọn này, Ctrl Shift nhá. Rồi, bạn X này, only edge và face. Thì đầu tiên nó sẽ xóa tất cả những gì mà cái cạnh đấy và cái face đấy được chọn là đầu tiên này. Đầu tiên là nó sẽ xóa nhá. Nó sẽ xóa tất cả những gì được chọn là đầu tiên này, được chưa? Và những cái face nào mà nó liên quan đến cái cạnh đấy thì nó cũng sẽ xóa theo. Đó, những cái cạnh viền này này thì nó sẽ xóa theo. Đó, rồi nhá, ấn thử này. Tuy nhiên này, bạn thấy này là nó sẽ giữ lại những cái điểm. Thực ra cái này nhá, mình trong thực tế ấy, để mà nói thành thật với bạn nhá, là mình chưa bao giờ mình dùng. Tuy nhiên là người ta cũng tạo lên cái này, có thể là nó sẽ giúp ích. Tại vì nhá, trong thực tế mình chỉ cần nếu xóa mặt thì mình xóa mặt, nếu mình xóa đường thì mình xóa đường đúng không? Đấy. Và nếu như mình xóa điểm thì mình sẽ xóa điểm. Còn những gì mà khi mà bạn chọn only edge và face có nghĩa là nó chỉ xóa cạnh và cái mặt đấy thôi. Còn những cái điểm nó sẽ giữ lại. Những cái điểm nó sẽ giữ lại nhé. Tại vì cái tên của nó là only edges and face. Thì những cái điểm là nó sẽ giữ lại. Còn những cái cạnh và đường nó sẽ xóa đi. Thì trong thực tế mình chưa bao giờ dùng cái này. Tuy nhiên mình phải giới thiệu cho bạn tất cả nhé. Có những người dùng đôi khi mà mình không biết chẳng hạn. Đấy. Rồi. Và cái option cuối cùng là only face. Thì cái option này người ta sẽ đi lên P ra đúng không? Rồi, bây giờ mình ấn X, chọn tất cả này, ấn X này, chọn only face. Có nghĩa là nó sẽ xóa những cái face bên trong và nó sẽ để lại những cái đường và những cái điểm bên ngoài. Đấy, cái này thì thi thoảng mình dùng. Thì những cái option chính mà mình dùng ở cái phần select này đó chính là vertices, edges và faces. Rồi, thì đấy là tất cả những cái option liên quan đến việc xóa các cái thành phần mesh này trong Blender nhé. Thì bạn có thể tìm thấy những cái option tương tự này bằng cách vào mesh này, delete. Thì những cái này tương tự khi mà bạn chọn một thành phần mà bạn ấn X. Đấy, vì thế mình sẽ ưu tiên trong thực tế mình sẽ dùng X hơn là mình phải đưa chuột lên đây, đưa chuột về đây. Thì đấy là những cái kiến thức về cách thêm và xóa các thành phần của object trong Blender nhé.